Cập nhật tình hình hiện tại chùa đang mưa nhưng mà vẫn đang rất là đông các bạn nha. Xin mời các bạn cùng với Bo vào bên trong tiếp tục nè. Trời mưa mà khách thập phương về chùa vẫn đông nha. Đây là lịch các ngày đông của chùa. Bạn nào sợ đông quá có thể lưu ý. Các ngày đông nhiều là ngày Vía Mẫu mùng 8, 18, 28, các ngày thứ Bảy, Chủ nhật và ngày 30, mùng 1, 14, 15. Thường mà bạn nào muốn vắng và viếng cung mẹ và cầu nguyện thoải mái thì có thể đi ngày trong tuần, khung giờ trưa hoặc là tối sau 8 giờ là vắng hơn ạ. Bạn nào muốn trả lễ áo mão, gạo bột cứ vào trong, sẽ có các bạn hỗ trợ có đeo thẻ hướng dẫn cúng trả lễ. Ngoài ra cũng có thể gặp thầy trụ trì để nhận lộc nha, nếu có duyên gặp thầy ạ. Chùa vào mùa mưa nên đôi lúc hơi ẩm ướt, anh chị hoan hỷ. Một thời gian nữa khi chùa đủ kinh phí sẽ xây dựng lại chánh điện và xung quanh sạch sẽ, trang nghiêm hơn. Chùa Hưng Long Cổ Tự, Mẹ Mẫu Tiền Giang mời bạn cùng về chùa.